Vesali thiên tai dịch họa. Qua tháng thứ 2 an cư xảy ra một biến cố. Chuyện là miền nam sông Ganga trời đổ mưa liên tục từ ngày này sang ngày khác. Nhưng suốt 4-5 tháng nay phía Bắc lại không có một giọt mưa. Thế là một thảm họa đổ xuống các tiểu bang ở đấy, nhất là kinh thành Vesali. Đất đai nứt nẻ, đồng ruộng, nương vườn khô cháy, mùa màng thất bát. Lúa gạo dự trữ không đủ sức cầm hơi, rau cỏ không có mà ăn. Thế là đói khát trầm trọng xảy ra. Đó là nạn thứ nhất. Vì đói nên người chết rất nhiều, người sống không còn sức mang xác ra nghĩa địa hoặc hỏa thiêu. Họ chỉ việc quăng xác ra ngoài thành, mùi hôi thối tỏa khắp mọi nơi. Ác dạ xoa lộng hành, quậy phá, làm khổ dân chúng, đó là nạn thứ hai. Vì xác chết, vì hôi thối nên dịch bệnh lan tràn, nhất là bệnh đường ruột bao tử, bệnh dịch tả, càng làm cho người chết nhiều thêm nữa, đó là nạn thứ ba. Các đức vua và hội đồng tướng lãnh các tiểu bang Cộng hòa cấp tốc hội họp, đề cử một viên đại thần tên là Mahali, vốn là thân hữu của đức vua Seniya Bimbisara, làm trưởng đoàn sứ giả, mang lễ phẩm trọng hậu đến Rajagaha nhờ đức vua giúp đỡ, trình lên Đức Phật mong ngài đến tiểu bang Licchavi, kinh thành Vesali để cứu khổ cho muôn dân. Đức vua không dám nhận hậu tình, bảo đoàn sứ giả nên đến đảnh lễ Đức Phật, dâng lễ phẩm và tường trình mọi sự lên ngài. Hiện ngài đang an cư ở Trúc Lâm với đại chúng tỳ khưu. Tôn giả Ma Mokkana đứng một bên. Sau khi nghe viên đại thần Mahali trình bày 3 thảm nạn tại Vesali, rồi khẩn cầu Đức Phật giải hòa, tự nghĩ trong con mắt của thế gian, Đức Thế Tôn không những thuyết giáo con đường giác ngộ giải thoát, mà bây giờ ngài còn là một bậc đại siêu nhân, có thể có khả năng điều động thiên nhiên, kêu gió gọi mưa như các bà la môn phù thủy. Tuy nhiên không những Đức Tôn sư làm được, mà cả các vị thượng thủ A-la-hán cũng làm được. Đấy chỉ là sự vận hành tâm sinh vật lý tương quan, tương tác lẫn nhau. Trong trường hợp này, năng lực của tâm là tăng thượng, có thể dẫn dắt điều động các năng lực khác. Đức Phật đã sớm biết chuyện này, ngài nói: các ông hãy về đi. Như Lai và hội chúng 500 tỳ khưu sẽ đến Vesali trong mười mấy hôm nữa. Như Lai đã có duyên với hoàng tộc Licchavi và dân chúng Vesali, thì Như Lai sẽ cố gắng trong khả năng của mình. Lúc phái đoàn sứ giả ra về rồi, Đức Phật nói với các vị đại đệ tử: này Moggallana, ông nghĩ đúng đấy. Tuy nhiên 3 thảm nạn tại Vesali xảy ra là do 3 nguyên nhân tương tác lẫn nhau. Thứ nhất là do thắng nóng khô khan. Thứ hai, do ác pháp phát sanh từ các người lãnh đạo. Thứ ba là do chư thiên, thiện thần, thiện dạ so bỏ đi. Bây giờ ông hãy gọi Ananda đến đây. Sau khi có mặt cả hai vị, Đức Phật nói: Ananda có trí nhớ rất tốt, vậy phải học bài kinh quy lực của Tam Bảo mà Như Lai sẽ đọc sau đây. Nó có tên là Ratanusutta. Sau khi thuộc rồi, ông hãy lựa chọn mấy trăm vị tỳ khưu còn trẻ, trí nhớ tốt, tức tốc dạy cho họ thuộc bài kinh ấy. Còn Moggallana thì vào hoàng cung gặp đức vua Seniya Bimbisara, gợi ý là nên hỗ trợ Vesali trong lúc đói kém, khoảng chừng 1000 xe lương thực, và đức vua cũng cử quan đại thần và quân đội đích thân vận chuyển, chuẩn bị xong lúc nào là lên đường ngay lúc ấy, cứu đói như cứu lửa, phước báo sẽ rất lớn. Và nhờ thế, tâm của đức vua sẽ sáng chói và lan rộng khắp cả châu Diêm Phù Đề. Cũng trình với đức vua là cho Jivaka Komaravacha, các trợ lý lương y, nhân viên cùng thuốc men để trị bệnh dịch tả, cùng những biến chứng về bao tử, đường ruột. Đại đức Ananda làm trọn phận sự của mình, có 500 tỳ khưu cùng học thuộc lòng,
Còn đức vua Seniya Bimbisara thì sẵn sàng hoan hỷ đáp ứng gợi ý thích đáng ấy. Và còn hơn thế nữa, do mùa màng đất nước này bội thu nên trợ cấp hào sản 2.000 xe lương thực để cứu đói, lại còn rộng lượng cho vay thêm 1.000 tấn lương thực nữa. Thời gian trả không hạn định, lúc nào mùa màng bội thu phú túc, hẳn sẽ trả sau không lấy lại. Thế rồi Đức Phật, mấy chục vị trưởng lão, 500 tỳ khưu và phái đoàn cứu tế rầm rộ lên đường. 7 ngày sau đến sông Ganga, tại thị trấn Pataligama, Đức vua đã cho chuẩn bị sẵn 10 chiếc thuyền lớn để chở phái đoàn và lương thực. Đang mùa mưa nên nước cuồn cuộn tràn bờ, nhờ thuyền lớn nên xuôi đông nhẹ nhàng. Đến ngã ba sông, đoàn thuyền bỏ sông Ganga theo nhánh sông Gadak tiến lên phương Bắc. Hai bên bờ đồng khô cỏ trái trông thật tang thương. Càng đến gần Vesali chừng nào thì thuyền đi càng chậm vì sông cạn, lại lềnh bềnh tử thi và rác rưởi, mùi xú uế bốc lên nồng nặc. Ròng rã 3 ngày, đoàn thuyền khá gian lao vất vả mới đến được bến nước Giang Khẩu vào kinh thành Vesali. Khi Đức Phật vừa đặt chân lên bờ đông nước Cộng hòa Luchavi thì một trận mưa rất lớn, tối trời tối đất, như từ cổng trời xe mở ra, xối xả đổ xuống vùng đất đại hạn như đã chờ đợi từ lâu lắm. Trận mưa kéo dài nửa ngày, bao nhiêu xú uế tan mất. Nhân dân khắp nơi tràn ra đường, vui mừng rò heo, hò reo ca hát nhảy múa. Các đức vua, hội đồng tướng lãnh, quý tộc đến sụp lại bên chân Đức Phật, nghẹn ngào tri ân, chảy nước mắt không nói được nên lời. Đức Phật phái đoàn và 3.000 xe lương thực vào thành, dân chúng quỳ lại hai bên đường. Tôn giả Mahamokkallana nhanh trí hướng dẫn quan đại thần của đức vua Seniya Bimbisara đến bàn tính ngay với cấp lãnh đạo kinh thành Vesali, làm gấp 3 việc: phân phối lương thực, bố trí ngay chừng 20 địa điểm do chiến sĩ phụ trách để cứu đói rộng rãi cho dân chúng. Nhóm chiến sĩ khác cùng với thanh niên tình nguyện rải rác khắp nơi, chôn lấp hoặc thiêu đốt tất cả tử thi còn lại, bố trí một quảng trường và những dãy nhà có mái che, có sạp nằm để phái đoàn lương y do quan trưởng ngự y Chivaka dẫn đạo chữa bệnh cho dân. Thanh niên Satyaka thấy Đức Phật như một vị cứu tinh trên trời hiện xuống giúp cứu dân, nên huy động cả ngàn con em quý tộc tham gia hăng hái việc này việc kia chung với phái đoàn cứu tế. Đêm xuống, dưới ánh đuốc chập chờn, Đại Đức Ananda dẫn đầu 500 tỳ khưu đi quanh thành Vesali 3 vòng, tụng bài kinh Ratanasutta suốt đêm không ngủ. Phàm chúng thiên nhân nào cư ngụ trên địa cầu hoặc hư không trú xứ đã vân tập về đây, phát sanh lòng hoan hỷ, chánh tâm và thành ý, lắng nghe lời dạy này. Tất cả chúng thiên nhân hãy bi mẫn đồng tâm, lòng từ luôn rộng mở, năm chuyên cần gia độ hộ. Đối với nữ nam nào, ngày đêm thường bố thí, phàm những tài sản gì, đời này hoặc đời sau, ngọc báo hay trân báo có cùng khắp thiên giới, nhưng chẳng gì sánh nổi đức thiện thể Như Lai. Chính Phật bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Ly dục diệt phiền não, pháp diệu thù bất tử. Phật Thích Ca Mâu Ni đắc tịch tịnh vô vi, trong thiền chứng ngộ pháp, chẳng pháp nào sánh nổi. Chính pháp bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Bậc vô thường chánh giác, hằng ca ngợi pháp thiền, trong sạch không gián đoạn, chẳng thiền nào sánh nổi. Chính pháp bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Thánh 4 đôi 8 vị, bậc thiện hằng tán dương, đệ tử đấng thiện thệ xứng đáng được cúng dường, bố thí các vị ấy
được kết quả vô lượng. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Các ngài tâm kiên cố, ly dục sống thánh đạo, khéo chân chánh thiện hành. Lời Phật Gotama chứng đạt được quả vị, thể nhập đạo bất tử, hưởng tịch tịnh dễ dàng. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Ví như cột trụ đá, khéo y tựa lòng đất, dẫu gió bão bốn phương, chẳng thể nào lay động. Ta nói bậc chân nhân, liễu ngộ tứ thánh đế, cũng tự tại bất động trước tám pháp thế gian. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Bậc thánh tu đà quần thấy rõ lý tứ đế, mà đức chuyển pháp vương có trí tuệ thầm thâm, đã khéo giảng khéo dạy. Các ngài dù phóng dật cũng chẳng thể tái sanh, nhiều hơn trong 7 kiếp. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Nhờ vững chắc chánh kiến, nhờ kiên cố chánh tri, đoạn lìa 3 trói buộc, là thân kiến hoại nghi, luôn cả giới cấm thủ, ra khỏi 4 đọa xứ, không tạo 6 trọng nghiệp. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Bậc thánh tu đà quần dẫu vô tâm phạm lỗi, bằng ý lời hay thân, chẳng bao giờ khuất lấp. Bởi vì đức tánh này được gọi là thấy pháp. Chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Ví như cây trong rừng, đâm chồi đầu mùa hạ, cũng vậy Đức Thế Tôn thuyết giảng pháp siêu việt, pháp đưa đến niết bàn, tối thượng vô năng thắng. Chính Phật bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Đức Phật bậc vô thượng, liễu thông pháp vô thượng, ban bố pháp vô thượng, chuyển đạt pháp vô thượng. Chính Phật bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Nghiệp cũ đã chấm dứt, nghiệp mới không tạo nên, nhàm chán kiếp lai sanh, chủng tử dục diệt tận. Ví như ngọn đèn tắt, bậc trí chứng niết bàn. Thánh tăng bảo như vậy, chính tăng bảo như vậy là châu báu thù diệu, mong với sự thật này được sống chân hạnh phúc. Phàm chúng thiên nhân nào cư ngụ trên địa cầu hoặc hư không trú xứ, đã vân tập về đây, xin đồng tâm hoan hỷ, thành kính đảnh lễ Phật, đã như thật xuất hiện, mà chư thiên loài người thường cúng dường tôn trọng, mong với hạnh lành này được sống chân hạnh phúc. Phàm chúng thiên nhân nào cư ngụ trên địa cầu hoặc hư không trú xứ, đã vân tập về đây, xin đồng tâm hoan hỷ, thành kính đảnh lễ Pháp, đã như thật xuất hiện, mà chư thiên loại người thường cúng dường tôn trọng, mong với hạnh lành này được sống chân hạnh phúc. Phàm chúng thiên nhân nào cư ngụ trên địa cầu hoặc hư không trú xứ, đã vân tập về đây, xin đồng tâm hoan hỷ, thành kính đảnh lễ Tăng, đã như thật xuất hiện, mà chư thiên loại người thường cúng dường tôn trọng, mong với hạnh lành này được sống chân hạnh phúc. Ôi bài kinh với âm giọng của 500 vị tỳ khưu đồng cất lên suốt đêm trường, thật là trầm hùng khôn tả. Cả không gian rung rinh chao đảo, cả đất trời Vesali như chìm ngập giữa biển âm thanh thẳm sâu cao diệu. Chư thiên vân tập đầy đặt cả không gian, thành kính lắng nghe kinh, rồi cất lời đại nguyện hộ trì tam bảo và hộ trì quốc độ. Nếu các đức vua và hội đồng tướng lãnh sống theo chánh pháp, ngày hôm sau rất nhiều người không hiểu chư tăng đọc mật chú gì mà có uy lực kinh khiếp như vậy. Nó làm cho toàn bộ nhân dân kinh thành phải kính cẩn lắng nghe, tất thảy lo âu sợ hãi đều tiêu tan,
Không những trong lòng người mà cả không gian xung quanh cũng cảm giác cả bầu không khí thanh bình và an lạc. Các vị trưởng lão và các vị A-la-hán có trí giải thích chẳng phải là huyền chú mật chú gì đâu, đấy là bài kinh nói lên quy lực của Tam Bảo. Quy luật ấy còn được hội tụ bởi quy luật của 500 vị tỳ khưu độc tụng, tạo thành năng lực của năng tăng thượng tâm, có thể tác động toàn bộ nội tâm và ngoại giới, đem đến sự bình yên và mát mẻ cho quốc độ này. Công việc cứu đói, trị bệnh và vệ sinh tẩy uế các nơi kéo dài hơn cả tuần lễ, đâu đó hoàn mãn. Trong thời gian ấy, khi chư tăng về nghỉ ở Mahawana thì Đức Phật thuyết pháp liên tục tại triều đình. Hội chúng gồm có đức vua, tướng lãnh, quý tộc, các quan đại thần, trí thức, nhân sĩ, phú hộ, thương gia, tai mắt, Cộng hòa Licchavi, thủ đô Vesali, Cộng hòa Videha, thủ đô Mithila, 5-6 bộ tộc nhỏ liên minh thành liên bang Vasi. Đức Phật nhấn mạnh về trị quốc an dân, lực lượng võ bị tuy cần thiết, nhưng vẫn là thứ yếu. Sự thương yêu, đoàn kết để sống trong thiện pháp mới là yếu tố quyết định. Đức Phật triển khai một số thời pháp liên hệ đến chư thiên phi nhân ở trong thế giới xung quanh, phải sống làm sao để họ cùng hoan hỷ, thấm đậm về hương vị của chánh pháp và thấy rõ oai lực của Đức Phật, của giáo hội, của hội chúng giáo đoàn đã giải tan tất khắc 3 thảm nạn. Họ xin quy giáo rất nhiều và hứa cải cách việc bầu cử chọn lựa đức vua các quốc độ, các quý tộc võ tướng hiền tài điều hành và lãnh đạo các nơi. Mấy ngày sau, hội đồng đại biểu nhân dân được triệu tập bằng 3 hội trống. Một trong 3 quốc vương được ủy nhiệm chủ tọa hội đồng và tổ chức cuộc bầu bán bằng cách đề cử công khai. Chương trình cải cách và những biện pháp thực thi dựa theo chánh pháp được đa phần đại biểu chấp thuận. Đề cương chính sách được thảo luận đã thuyết phục được nhiều người, rồi được thực hiện nghiêm túc và nhanh chóng. Vậy là ngay tại Licchavi, 14.000 võ tướng được chọn lựa để điều hành chừng 210.000 cư dân. Đạo đức của 3 quốc vương được đề cao tán dương. Hội đồng tướng lãnh được khen ngợi về khả năng và ý thức trách nhiệm cải thiện đất nước. Từ đó về sau, các nước này bắt đầu thịnh cường yên ổn trở lại. Các quý tộc Licchavi bắt đầu sống đời giản dị khiêm tốn, thương dân như anh em. Các vị tướng trẻ không còn hống hách ăn chơi ngã mạn, đôi khi họ chỉ ngủ trên nệm cỏ, với võ khí sẵn sàng bên người, có thể vùng dậy bất cứ lúc nào để chăm lo an ninh cho nhân dân. Đức Phật ở lại Vesali nửa tháng, thì dân chúng đã hùng góp, chung tay chung lực, làm xong một công trình lớn, ngôi nhà nóc nhọn tại Mahawana, để cúng dường lên thập phương tăng. Hội đồng tướng lãnh, nhân dân và cư sĩ hai hàng thỉnh nguyện đức cứu khổ cứu nạn ở lại. Thế nhưng khi thấy tình hình đã trở nên sáng sủa tốt đẹp, Đức Phật và hội chúng từ giả trở lại Rajagaha. Ôi, cuộc chuyển hóa của Đức Tôn Sư thật là vĩ đại. Các vị trưởng lão đồng khởi lên một ý nghĩ giống nhau như thế. Sau mùa an cư, hầu hết các vị trưởng lão các nơi tìm về Trúc Lâm, đảnh lễ Đức Phật và tường trình công việc hoàn hóa. Như vậy là giáo pháp đã được lan rộng sang một số tiểu quốc Cộng hòa và các liên bang tự trị phía bắc sông Ganga, nơi nào cũng có cơ sở và có chư tăng thường trú. Riêng các tiểu quốc phía tây nam kinh thành Rajagaha như Kalama, Kasi, Vamsa thì còn rất mỏng. Tôn giả Sariputta và một số các vị trưởng lão ở Kỳ Viên về cho biết là ở đấy có phát triển nhưng chưa được thuận lợi do các lực lượng chống đối nổi lên công khai. Họ lại chưa có duyên tiếp cận để thu phục Đức vua Pasenadi và triều đình. Có lẽ phải chờ đợi quy lực của Đức Phật mà thôi. Đức Phật phủ dụ trấn an họ. Do các tân tỳ khưu các nơi khác về rất đông, con số đã lên đến trên dưới 2.000, nên các vị trưởng lão giáo thọ phải bộn bề công việc.
Các ông hoàng dòng họ Sakya bây giờ đã được nghe nhiều, học nhiều nên nghiễm nhiên phụ tá công việc với các vị trưởng lão, làm những chúng trưởng mẫu mực, quy nghi để dẫn dắt cho các hàng môn đệ